Một công nghệ từng được xem là biểu tượng của chiến tranh tương lai, nay lại đang quay trở lại theo cách không ai ngờ tới. Không phải từ quốc gia khởi xướng, mà từ một đồng minh từng đứng ở vị trí học hỏi. Trong khi trật tự quân sự thế giới tưởng như đã ổn định với tên lửa, radar và phòng không nhiều tầng, thì một nước đi khác thường bất ngờ xuất hiện, lặng lẽ nhưng đủ sức làm rung chuyển cách con người khai hỏa trên biển. Khi Hoa Kỳ, quốc gia từng dẫn đầu cuộc đua pháo điện tử, quyết định chững lại vì chi phí, tích hợp và những ưu tiên chiến lược khác, thì Nhật Bản lại âm thầm đi tiếp. Không tuyên bố lớn tiếng, không phô trương sức mạnh, họ thử nghiệm, cải tiến và đưa Jailun ra môi trường biển thật. Vì sao một quốc gia bị ràng buộc bởi khuôn khổ phòng vệ lại có thể tiến xa hơn trong một công nghệ hỏa lực mang tính đột phá? Vì sao điều này xảy ra đúng vào thời điểm cán cân hải quân khu vực đang dịch chuyển? Câu chuyện này không chỉ nói về một khẩu pháo, mà là về cách quyền lực đang được xây dựng lại từ những lựa chọn rất khác. Nếu bạn muốn hiểu điều gì thực sự đang diễn ra phía sau bề mặt tin tức, hãy tiếp tục theo dõi, để lại bình luận, nhấn like và đăng ký kênh Sức mạnh Thế giới. Để hiểu vì sao Jailun quay trở lại và vì sao lần này Nhật Bản lại là cái tên được nhắc đến nhiều nhất, chúng ta không thể chỉ nhìn vào bản thân khẩu pháo. Jailun không xuất hiện trong khoảng trống. Nó là sản phẩm của một bối cảnh rộng hơn, nơi chiến tranh hải quân đang dần thay đổi bản chất, và những công thức cũ bắt đầu bộc lộ giới hạn. Trong nhiều thập kỷ, sức mạnh trên biển được đo bằng số lượng tàu lớn, số ống phóng tên lửa, và khả năng duy trì hiện diện dài ngày. Nhưng bước sang thế kỷ 21, đặc biệt sau hàng loạt xung đột cục bộ và những cuộc thử nghiệm công nghệ mới, cán cân ấy bắt đầu dịch chuyển. Tốc độ trở thành yếu tố sống còn, chi phí trở thành áp lực chiến lược, và hậu cần, thứ từng bị xem là chuyện phía sau, giờ đây lại nằm ở trung tâm của mọi tính toán. Tên lửa hiện đại rất chính xác, nhưng cũng rất đắt. Mỗi lần khai hỏa là một quyết định tốn kém, không chỉ về tiền, mà còn về khả năng duy trì chiến đấu nếu xung đột kéo dài. Khi các mối đe dọa ngày càng nhanh, nhỏ, khó phát hiện và có thể xuất hiện theo bầy đàn, mô hình phòng thủ dựa hoàn toàn vào tên lửa bắt đầu bộc lộ điểm yếu. Bạn có thể đánh chặn rất tốt, nhưng bạn không thể làm điều đó mãi nếu chi phí mỗi phát bắn vượt quá khả năng chịu đựng của ngân sách và chuỗi tiếp tế. Chính trong bối cảnh đó, pháo điện tử từng được kỳ vọng như một lối thoát. Một loại hỏa lực không cần thúc phóng, không phụ thuộc vào đầu đạn nổ, và về lý thuyết có thể bắn với chi phí thấp hơn nhiều so với tên lửa. Nhưng kỳ vọng lớn cũng đi kèm với cái giá lớn. Và đây là nơi ván cờ ngầm bắt đầu tách thành hai con đường rất khác nhau. Với Hoa Kỳ, Jailun ra đời trong thời kỳ tham vọng công nghệ ở mức cao nhất. Mục tiêu không chỉ là tạo ra một khẩu pháo mới, mà là một hệ thống hoàn chỉnh, tích hợp ngay vào hạm đội hiện đại, sẵn sàng thay đổi cách tác chiến trên biển. Nhưng để đạt được điều đó, Jailun phải vượt qua hàng loạt rào cản. Nhu cầu điện năng khổng lồ, vấn đề độ bền nòng, tốc độ bắn liên tục, và quan trọng nhất là khả năng tích hợp với các tàu chiến vốn đã được thiết kế quanh những hệ thống vũ khí khác. Khi những rào cản này chưa được giải quyết triệt để, áp lực ngân sách bắt đầu xuất hiện. Các ưu tiên mới nổi lên, từ vũ khí siêu vượt âm, phòng thủ tên lửa nhiều tầng, cho đến năng lực tác chiến mạng và không gian. Trong một môi trường cạnh tranh như vậy, Jailun dần bị đẩy ra rìa, không phải vì nó vô dụng, mà vì nó chưa đủ sẵn sàng để giành chiến thắng trong cuộc đấu ngân sách và ưu tiên chiến lược. Ở phía bên kia, Nhật Bản tiếp cận câu chuyện từ một vị thế hoàn toàn khác. Nhật không tìm kiếm một công cụ tấn công mang tính biểu tượng. Họ đối mặt với một thực tế an ninh ngày càng phức tạp, nơi các mối đe dọa trên không và trên biển xuất hiện nhanh hơn, khó đoán hơn và không cho phép sai sót. Trong khuôn khổ phòng vệ, Nhật cần những giải pháp vừa hiệu quả, vừa có thể biện minh về mặt chính trị và chiến lược. Điểm khác biệt nằm ở cách đặt câu hỏi. Thay vì hỏi Jailun có thể làm được tất cả những gì, Nhật đặt câu hỏi đơn giản hơn nhưng thực tế hơn. Liệu nó có thể bắn ổn định hay không? Liệu nó có thể hoạt động trong môi trường biển khắc nghiệt hay không? Liệu nó có thể tồn tại như một lớp hỏa lực bổ sung, chứ không phải thay thế toàn bộ hệ thống hiện có hay không? Chính cách đặt câu hỏi này đã tạo ra một khoảng trống chiến lược. Khi trật tự hải quân cũ dựa quá nhiều vào tên lửa đắt đỏ và hậu cần phức tạp, một giải pháp không hoàn hảo nhưng có khả năng triển khai thực tế lại trở nên hấp dẫn. Jailun, trong cách nhìn của Nhật, không phải là vũ khí thần kỳ. Nó là một mảnh ghép còn thiếu, nhằm lấp vào khoảng trống giữa tốc độ, chi phí và khả năng duy trì hỏa lực. Và đó là mâu thuẫn cốt lõi của ván cờ đang mở ra. Một bên theo đuổi sự hoàn hảo ngay từ đầu, và chấp nhận dừng lại khi chưa đạt được. Một bên chấp nhận tiến từng bước nhỏ, ưu tiên khả năng vận hành trước khi nói đến tham vọng lớn.
Bề nổi của câu chuyện là một khẩu pháo điện từ được thử nghiệm trên biển. Nhưng phía sau nó là hai cách tiếp cận quyền lực hoàn toàn khác nhau, đang âm thầm định hình tương lai chiến tranh hải quân. Và đó mới chỉ là lớp đầu tiên. Phần quan trọng hơn nằm ở nước đi cụ thể mà Nhật Bản đã và đang thực hiện, cùng những lợi ích thực sự ẩn sau nó. Bởi vì quyền lực không nằm ở việc ai nói nhiều hơn về công nghệ, mà nằm ở việc ai biến được công nghệ ấy thành một lựa chọn chiến lược có thể sử dụng. Nước đi của Nhật Bản với Jailun không phải là cú nhảy liều lĩnh, cũng không phải là màn trình diễn để gây tiếng vang. Đó là một chuỗi quyết định được thiết kế để tránh đúng những cái bẫy mà người Mỹ từng vấp phải. Thay vì cố gắng tạo ra một vũ khí hoàn hảo ngay từ đầu, Nhật chia nhỏ bài toán. Mỗi giai đoạn chỉ trả lời một câu hỏi duy nhất, và chỉ khi câu hỏi đó được giải quyết, họ mới bước sang bước tiếp theo. Câu hỏi đầu tiên không phải là tầm bắn hay khả năng xuyên giáp. Đó là sự ổn định. Một khẩu pháo điện tử, dù có tốc độ cao đến đâu, cũng vô nghĩa nếu không thể bắn lặp lại nhiều lần mà không làm hỏng chính nó. Vì vậy, trọng tâm ban đầu của Nhật là độ bền nòng, khả năng chịu nhiệt, và kiểm soát xói mòn trong điều kiện biển thực tế. Đây là phần ít hào nhoáng nhất, nhưng lại là phần quyết định một công nghệ có thể sống sót ngoài phòng thí nghiệm hay không. Khi câu hỏi đó dần có lời giải, câu hỏi thứ hai mới được đặt ra. Liệu Jailun có thể tồn tại như một hệ thống trên tàu, chứ không chỉ là một thiết bị thử nghiệm? Điều này kéo theo hàng loạt vấn đề khác. Nguồn điện lấy từ đâu? Hệ tụ điện có thể thu gọn đến mức nào? Việc đặt hệ thống này trên bong tàu ảnh hưởng ra sao đến cấu trúc, trọng tâm và an toàn vận hành? Những câu hỏi này nghe có vẻ thuần kỹ thuật, nhưng thực chất là bài toán chiến lược, bởi mỗi câu trả lời đúng sẽ giảm thêm một rào cản triển khai trong tương lai. Twist của câu chuyện nằm ở chỗ này. Trong khi nhiều người nhìn Jailun như một khẩu pháo tấn công, Nhật lại âm thầm định hình nó như một lớp hỏa lực linh hoạt. Không thay thế tên lửa, không cạnh tranh trực diện với các hệ thống phòng không hiện có, mà đứng ở giữa, lấp vào khoảng trống nơi tốc độ phản ứng và chi phí trở thành yếu tố quyết định. Đây là sự khác biệt then chốt trong cách tư duy. Về lợi ích thực chất, Nhật không chỉ thu được một công nghệ mới. Họ đang xây dựng ba lợi thế cùng lúc. Lợi thế thứ nhất là kinh tế chiến tranh. Một hệ thống có chi phí mỗi lần khai hỏa thấp hơn sẽ thay đổi cách tính toán trong các kịch bản cường độ cao. Khi đối phương buộc phải dùng những vũ khí đắt tiền để tấn công hoặc đánh chặn, khả năng đáp trả bằng một giải pháp rẻ hơn sẽ tạo ra áp lực lâu dài, không phải bằng sức mạnh bộc phát mà bằng sự bào mòn. Lợi thế thứ hai là hậu cần và duy trì. Jailun, nếu đạt đến mức ổn định, sẽ giảm phụ thuộc vào chuỗi cung ứng đạn nổ phức tạp. Điều này đặc biệt quan trọng với một quốc gia phụ thuộc mạnh vào tuyến hàng hải và phải tính đến kịch bản xung đột kéo dài. Trong chiến tranh hiện đại, khả năng tiếp tục chiến đấu đôi khi quan trọng không kém khả năng đánh trúng mục tiêu. Lợi thế thứ ba, và cũng là lợi thế sâu nhất, nằm ở vị thế công nghệ. Khi Nhật từng bước thử nghiệm, cải tiến và chuẩn hóa Jailun, họ không chỉ học cách sử dụng, mà học cách kiểm soát tiêu chuẩn. Ai nắm tiêu chuẩn, người đó nắm quyền định hình. Điều này mở ra một không gian chiến lược mới trong quan hệ đồng minh. Nhật không còn chỉ là bên tiếp nhận công nghệ, mà dần trở thành đối tác có tiếng nói trong việc quyết định hướng phát triển. Chính tại đây, nước đi của Nhật bắt đầu vượt ra ngoài phạm vi song phương. Việc mở cửa hợp tác nghiên cứu với các đối tác châu Âu cho thấy Jailun đang được đẩy từ dự án quốc gia sang mạng lưới công nghệ. Một khi nhiều quốc gia cùng tham gia, rủi ro chính trị của từng bên giảm xuống, và tốc độ hoàn thiện công nghệ có thể tăng lên. Đây là điều mà Mỹ từng không làm được khi Jailun còn bị bó hẹp trong khuôn khổ một chương trình nội bộ. Ở phía Mỹ, tác động của nước đi này không thể bị bỏ qua. Khi một đồng minh tiến gần hơn đến khả năng triển khai thực tế, vai trò của Mỹ buộc phải được đặt lại. Quay lại với tư cách người dẫn dắt, tham gia như một đối tác ngang hàng, hay chấp nhận đứng ngoài và nhìn tiêu chuẩn mới hình thành mà không có tiếng nói quyết định. Đây không còn là câu hỏi kỹ thuật, mà là câu hỏi chiến lược. Và điều quan trọng cần nhấn mạnh là Jailun, trong cách Nhật triển khai, không phải là vũ khí thay đổi cục diện chỉ sau một đêm. Nó là công cụ làm thay đổi cách tính toán của đối phương theo thời gian. Khi đối thủ phải đối mặt với một hệ thống vừa nhanh, vừa có khả năng bắn lặp lại vừa đặt ra bài toán chi phí khó chịu, áp lực chiến lược sẽ tích tụ dần. Nhưng hệ quả sâu xa nhất của nước đi này chưa nằm ở hiện tại. Nó nằm ở tương lai, nơi Jailun không còn là một thử nghiệm đơn lẻ, mà trở thành một phần trong cấu trúc hải quân mới. Và chính tại điểm đó, câu chuyện chuyển sang một tầng khác, tầng của hệ quả dài hạn và vị thế mới đang hình thành. Nếu bạn còn xem đến đây,
có lẽ bạn cũng đã nhận ra rằng câu chuyện Giai Lun không còn nằm ở phạm vi một dự án công nghệ. Nó đang dần trở thành một phép thử cho cách các quốc gia thích nghi với trật tự quân sự đang thay đổi. Và khi nhìn về dài hạn, những hệ quả của nước đi này bắt đầu hiện ra rõ ràng hơn. Hệ quả đầu tiên nằm ở cách chiến tranh hải quân sẽ được tính toán lại. Trong mô hình cũ, sức mạnh được đo bằng số lượng tên lửa mang theo và khả năng tiếp tế giữa đại dương. Nhưng nếu một lớp hỏa lực mới có thể duy trì nhịp bắn với chi phí thấp hơn và không phụ thuộc hoàn toàn vào kho đạn nổ, thì bài toán chiến tranh kéo dài sẽ thay đổi. Không phải mọi tình huống đều cần tên lửa dẫn đường đắt tiền. Trong nhiều kịch bản, khả năng phản ứng nhanh và bền bỉ mới là yếu tố quyết định. Điều này dẫn đến một sự dịch chuyển âm thầm nhưng sâu sắc. Các hạm đội trong tương lai sẽ không chỉ được thiết kế để phóng đòn đánh mạnh, mà để chịu đựng được cường độ cao trong thời gian dài. Giai Lun, nếu đạt đến mức độ ổn định cần thiết, sẽ góp phần tạo ra kiểu hải quân như vậy. Không hào nhoáng, nhưng khó bị bào mòn. Hệ quả thứ hai liên quan đến tâm lý răn đe. Một vũ khí không cần phô trương bằng tiếng nổ hay hình ảnh hủy diệt, vẫn có thể tạo ra sức ép chiến lược lớn nếu nó buộc đối phương phải thay đổi cách tiếp cận. Khi tốc độ phản ứng bị rút ngắn và chi phí đánh chặn trở thành gánh nặng, đối thủ sẽ phải tính toán lại từ đầu. Họ buộc phải phân tán lực lượng, tăng cường nghi binh và chấp nhận rằng ưu thế không còn nằm hoàn toàn ở số lượng tên lửa. Nhưng hệ quả quan trọng nhất không nằm ở vũ khí, mà nằm ở vị thế. Trước Giai Lun, Nhật Bản chủ yếu được nhìn nhận như một quốc gia phòng vệ, tiếp nhận công nghệ và vận hành trong khuôn khổ liên minh. Sau Giai Lun, nếu quá trình này tiếp tục đúng hướng, Nhật đang dần bước sang một vai trò khác. Không phải người theo sau, mà là người tham gia định hình chuẩn mực. Sự thay đổi này có ý nghĩa đặc biệt trong một thế giới nơi tiêu chuẩn kỹ thuật ngày càng quyết định quyền lực. Ai đặt ra tiêu chuẩn, người đó không chỉ bán sản phẩm, mà bán cách vận hành, cách huấn luyện và cách tư duy chiến tranh. Khi Nhật tham gia vào quá trình này từ sớm, họ không chỉ bảo vệ lợi ích của mình, mà còn mở rộng ảnh hưởng trong mạng lưới đồng minh. So sánh trước và sau sẽ thấy rõ sự khác biệt. Trước đây, Nhật phụ thuộc nhiều vào các hệ thống đã được định hình sẵn. Sau Giai Lun, Nhật có cơ hội trở thành nơi thử nghiệm, điều chỉnh và hoàn thiện một lớp hỏa lực mới. Điều này không biến Nhật thành cường quốc tấn công, nhưng biến họ thành một đối tác không thể thiếu trong các cuộc thảo luận về tương lai hải quân khu vực. Đặt trong trật tự thế giới đang dịch chuyển, vai trò này mang ý nghĩa chiến lược. Khi cạnh tranh quyền lực không chỉ diễn ra bằng số lượng vũ khí, mà bằng khả năng duy trì ưu thế công nghệ và hậu cần, những quốc gia có thể cung cấp giải pháp thực tế sẽ có tiếng nói lớn hơn. Giai Lun, trong trường hợp đó, không phải là vũ khí quyết định mọi trận đánh, mà là công cụ giúp Nhật bước vào một tầng ảnh hưởng mới. Với Hoa Kỳ, hệ quả cũng không kém phần sâu sắc. Nếu Nhật thành công trong việc biến Giai Lun thành năng lực triển khai thực tế, Mỹ sẽ phải đối diện với một lựa chọn khó. Hoặc quay lại và tham gia sâu hơn, chấp nhận chia sẻ vai trò dẫn dắt. Hoặc đứng ngoài và để một tiêu chuẩn mới hình thành mà không có tiếng nói quyết định. Đây là lựa chọn chiến lược, không phải câu chuyện danh dự hay tự ái. Còn với khu vực, sự xuất hiện của một lớp hỏa lực mới sẽ buộc mọi bên phải điều chỉnh tính toán. Không ai có thể bỏ qua một công nghệ làm thay đổi mối quan hệ giữa tốc độ, chi phí và khả năng duy trì chiến đấu. Và khi nhiều quốc gia cùng phải điều chỉnh, trật tự khu vực sẽ không còn giữ nguyên như cũ. Điểm đáng chú ý là toàn bộ quá trình này diễn ra trong im lặng tương đối. Không có những tuyên bố đao to búa lớn. Không có những màn phô diễn mang tính chính trị. Chỉ có thử nghiệm, cải tiến và từng bước tiến lên. Chính sự im lặng đó khiến câu chuyện này đáng để suy ngẫm. Bởi vì trong thế giới hiện nay, những thay đổi lớn nhất thường không đến từ những khoảnh khắc ồn ào, mà đến từ những lựa chọn bền bỉ, lặp đi lặp lại qua nhiều năm. Giai Lun của Nhật, nếu thành công, sẽ là minh chứng cho điều đó. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện Giai Lun, điều đáng chú ý nhất không nằm ở tốc độ hay con số kỹ thuật. Nó nằm ở cách các quốc gia lựa chọn đi con đường nào để biến công nghệ thành sức mạnh thực sự. Mỹ từng là người mở ra cánh cửa cho pháo điện tử, nhưng chính họ cũng cho thấy một thực tế quen thuộc trong lịch sử quyền lực. Khởi xướng không đồng nghĩa với việc sẽ về đích. Giai Lun của Nhật không phải là một cú bứt phá ngoạn mục chỉ sau một đêm. Nó là kết quả của hàng loạt quyết định nhỏ, lặp đi lặp lại, ưu tiên khả năng vận hành trước tham vọng trình diễn. Trong thế giới quân sự hiện đại, nơi ngân sách, chính trị và công nghệ đan xen chặt chẽ, cách tiếp cận này tỏ ra bền bỉ hơn rất nhiều. Nhật không cố tạo ra một vũ khí hoàn hảo ngay lập tức. Họ chấp nhận chưa hoàn hảo, miễn là nó hoạt động, ổn định và có thể cải tiến theo thời gian.
Câu chuyện này cho thấy một bài học lớn hơn về sức mạnh. Sức mạnh ngày nay không chỉ đến từ việc sở hữu vũ khí hiện đại nhất, mà từ khả năng duy trì, nâng cấp và triển khai chúng trong những kịch bản dài hơi. Một hệ thống có thể bắn liên tục với chi phí thấp, dù không thay thế hoàn toàn tên lửa, vẫn đủ để buộc đối phương phải thay đổi cách tính toán. Và khi đối phương phải thay đổi cách tính toán, cán cân quyền lực bắt đầu dịch chuyển. Đối với Nhật Bản, Jailun là bước chuyển vai trò. Từ một quốc gia chủ yếu tiếp nhận và vận hành công nghệ do người khác định hình, Nhật đang tiến gần hơn đến vị trí tham gia xây dựng tiêu chuẩn. Điều này không biến Nhật thành một cường quốc tấn công, nhưng biến họ thành một mắt xích chiến lược mà các đối tác không thể bỏ qua. Trong trật tự thế giới mới, ai kiểm soát tiêu chuẩn, người đó kiểm soát một phần luật chơi. Với Hoa Kỳ, Jailun đặt ra một câu hỏi khó nhưng cần thiết. Liệu Mỹ sẽ quay lại với vai trò nào? Người dẫn dắt như trước đây? Một đối tác cùng phát triển? Hay một bên tham gia muộn hơn trong chính lĩnh vực mình từng khởi xướng? Đây không phải là câu chuyện thắng thua, mà là câu chuyện thích nghi. Trong cạnh tranh quyền lực, kẻ chậm thích nghi thường phải trả giá. Và rộng hơn, Jailun là lời nhắc rằng những thay đổi lớn trong quân sự và địa chính trị hiếm khi diễn ra ồn ào. Chúng thường bắt đầu bằng những thử nghiệm ít được chú ý, những quyết định ngân sách khô khan, và những lựa chọn chiến lược kiên trì qua nhiều năm. Khi người ta nhận ra, thì trật tự đã dịch chuyển được một đoạn dài. Đó cũng là tinh thần mà kênh Sức mạnh thế giới theo đuổi. Không chọn phe, mà chọn thế. Không chạy theo tuyên bố, mà nhìn vào những gì đang được xây dựng thật sự. Nếu bạn có góc nhìn khác về Jailun, về vai trò của Nhật Bản hay về việc Mỹ có nên quay lại cuộc chơi này hay không, hãy để lại bình luận phía dưới. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Sức mạnh thế giới để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những phân tích tiếp theo, nơi chúng ta sẽ nhìn sâu hơn vào các công nghệ và nước đi đang âm thầm định hình cục diện quyền lực toàn cầu.